Still hot music is passes not by so say. Lấy cái gì? Nãy năm cơm bia, vừa nãy năm bảo là không nãy nữa đúng không? Không nãy, lấy ngoài là không nãy á. Vừa nãy nghe là không lấy bia nữa rồi nè. Bia nữa sao nữa? Oh, sorry everyone, I don't it's my JCO 100% never hey. See, it's so nasty. It's so 100%, but it's not lousy. But it's freezing. I say, now next I want it higher, but yeah, higher needs to better. So yes, sorry.